Tập video này mình sẽ kể cho mọi người nghe về cuộc hành trình lần đầu tiên của mình đi từ Việt Nam đến Châu Đốc nha. Nhưng mà Châu Đốc này nó cũng lạ lắm mà nghe. Phải coi thử là trong cuộc hành trình này sẽ có những điều trải nghiệm nào mới nhé. Nào, đi thôi. Chặng khởi hành đầu tiên của mình sẽ là từ Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh đến Kuala Lumpur của Malaysia. Nhưng mà máy bay đến trễ cho nên là phải ngồi chờ, chắc phải tầm hơn 30 phút thì máy bay mới đến. Chặng đầu tiên này thì mình đi của hãng máy bay Malaysia Airlines. Như mình được biết thì đây cũng là một hãng máy bay rất là có tiếng và có chất lượng của Malaysia. Khi mình lên máy bay thì ấn tượng đầu tiên của mình là mình thấy cái máy bay này nó rất là sạch sẽ, hiện đại và nhân viên cũng rất là nhiệt tình. Và một điều mình ấn tượng nữa là sao mình thấy cái máy bay này như nó hơi ít chỗ thì phải. Khi mình dỡ cuốn tạp chí của hãng máy bay ra thì mình mới thấy là cái chiếc mình đang bay nó đúng là nó có số ghế rất là ít. Và nó cũng dạng là thuộc máy bay cỡ nhỏ của hãng luôn, cho nên số ghế nó rất là hạn chế. Tiếp đến là màn hướng dẫn an toàn quen thuộc của tất cả các hãng máy bay. Trong chuyến bay thì hãng cũng có một phần ăn cho các hành khách, thì gồm có phần bơ, trái cây, bánh mì, ly nhựa để mình order trà hoặc cà phê và một phần ăn chính. Phần ăn chính của hãng gồm có cơm cà ri, cơm cá và mình đã order một phần cơm cá. Thì cơm còn rất là nóng, cá thì mềm. Dỡ cái nắp đậy ra bay mùi rất là thơm lắm luôn á nha. Nào để ăn thử một miếng cá xem có vị như thế nào nào. Cá thì rất là nóng, nó thơm mùi cà ri và nó có thoang thoảng mùi sả ở trong đó nữa. Đối với khẩu vị của mình thì mình thấy phần cá này nấu rất là ngon và rất là hợp khẩu vị của mình. Nhưng những ai mà có khẩu vị mặn thì cái phần cá này nó sẽ hơi nhạt đối với người đó nha. Uống một ly nước ngọt cho nó dễ tiêu. Nhưng mà ăn hết phần cơm đó là no lắm luôn nha mọi người. Trời ơi, ráng uống một cái ly nước này rất là no luôn á. Sao mà cái phần ăn này mình có thể ăn cho hết ta? Thật sự là no lắm luôn mọi người. Nhưng mà thấy trái cây nhìn rất là ngon miệng lên nên còn ráng ăn thử. Trái cây thì thơm, ngon, tươi và như để nó lạnh lạnh á, ăn cũng rất là ngon luôn. Và cuốn hút nữa, thơm thì nó hơi chua một xíu nha. Dưa hấu thì ngọt, mát nữa. Ngon. Ok nha. Rồi còn một miếng trái cây cuối cùng là gì đây? Nhìn nó hơi lạ lạ. Ăn thử nào. À, đu đủ mọi người. Ngon nha. Rất là tươi luôn, trái cây rất là tươi luôn nha. Good. 10 điểm nha. Thôi, ăn no rồi, bắt gối ngủ thôi để lấy sức cho cuộc hành trình tiếp theo nào. Đang thiêu ngủ thì chị tiếp viên cho bịch đậu phộng tráng miệng. Thấy mọi người có 2 bịch thôi mà chị tiếp viên cho mình 4 bịch luôn. Chắc vì sự dễ thương của mình chinh phục nên chị tiếp viên đã cho thêm mình 2 bị. Và mình khui thử một bị ra ăn thử. Thì đậu phộng rất là ngon, mặn. Ăn tráng miệng rất là cuốn luôn nha. Vừa ăn tráng miệng xong thì máy bay cũng đã gần đến sân bay luôn rồi. Máy bay đã đến sân bay thì bây giờ tiếp theo mình sẽ tìm tiếp cái chuyến bay tiếp theo của mình là sẽ ở đâu. Chuyến tiếp theo mình sẽ đến một hãng khác để đổi vé. Và chuyến tiếp theo của mình sẽ là đến Dubai. Và mình sẽ quá cảnh ở đó trước khi đến nơi mình cần đến nhé. Đang hân hoan để chuẩn bị đi đổi vé thì bỗng nhiên mình gặp một cú sốc đầu đời đó mọi người ơi. Đó là khi mình đi đến hãng, mình đưa passport và giấy tờ hợp pháp của mình ra thì hãng lại không đưa vé máy bay cho mình. Trong khi đó đã in vé máy bay ra rồi và không biết vì một lý do nào đó và họ không đưa vé cho mình tiếp theo. Và khả năng nguy cơ mà mình đã bị trễ chuyến bay là rất là lớn luôn. Và tới sát giờ bay, hãng vẫn không đưa vé máy bay cho mình và mình phải kiếm chỗ nào đó để có thể ngày mai giải quyết với hãng máy bay.
Lúc này là đang 1 giờ sáng ở Malaysia. Thôi quần áo đi ngủ đây. Hẹn gặp mọi người vào ngày mai để xem giải quyết với hãng như thế nào đây. Chứ giờ bó tay rồi. Và một cú twist đã xảy ra mọi người ơi. Vào phút cuối cùng trước khi máy bay có cánh thì hãng đi tìm mình và đưa vé máy bay cho mình và kêu mình lên máy bay. Và mình là hành khách cuối cùng được lên máy bay để bay tới Dubai. Mặc dù hơi tức, nhưng mà khi mà lên máy bay thì mình thấy máy bay của hãng nó rất là hiện đại, được trang bị rất là tân tiến luôn. Và tiếp viên đưa cho mình một cái menu để có thể lựa chọn thức ăn. Thì trong đây gồm có tráng miệng nè, rồi có bữa ăn sáng, rồi nước uống nữa, rất là đầy đủ luôn. Rồi mình chọn một phần ăn nhẹ là một phần bánh gà. Cầm trên tay thì bánh vẫn còn nóng, và khi mà mình mở ra thì rất là thơm luôn. Ôi, cái này nó hơi khó mở xíu, tại do một tay vừa quay và một tay vừa mở bánh cho nên nó hơi khó mở một xíu. Rồi từ từ để mở ra xem nào. Đó, nhìn thơm chưa? Lớp bánh ở phía ngoài nhìn nó rất là giòn. Cắn vào phần thịt gà thì rất là tươi, ngon, và nó hơi có một chút béo béo của sốt. Nhưng mà mình ăn mình cảm thấy cái vỏ bánh nó hơi bị dầu quá. Không phải là do cái loại bánh hay là do cái khẩu vị của mình, mà mình cảm thấy nó hơi bị dầu dầu á. Đây cho mọi người xem ở trong nè. Nhìn nó hơi tối thì phải. Đó, nhưng mà cũng được, cũng không đến nổi. Nhưng mà cảm giác mình thấy cái vỏ bánh nó dầu quá, cho nên ăn nó cảm giác nó hơi bị ngán ngán một xíu. Thôi nhưng mà ráng cố ăn cho hết vậy. Đây, quay cho mọi người thấy cái phần thịt gà bên trong nè. Và kèm theo đó là có một phần bánh muffin chocolate. Nhìn cũng rất là dễ thương, cũng ngon. Mà giờ cảm thấy nó hơi lạnh nha. Đây, quay trang phục trên máy bay đi Dubai cho mọi người coi nè. Tại biết sao phải che cái đầu không? Ở phía trên cái máy lạnh nó phả xuống cái đầu, rất là lạnh luôn mọi người. Cho nên bắt buộc là phải kiếm cái gì đó che cái đầu. Thì khi mà đi máy bay này thì hãng nó cung cấp cho một cái gối và một cái mền nữa, rất là tiện lợi luôn. Rồi, tiếp theo tới giờ mukbang bánh muffin chocolate. Thì ăn vào bánh nó lạnh, nó rất là thơm mùi chocolate luôn và mềm mịn nữa. Mặc dù nãy ăn cái bánh gà nó cũng đã no rồi mọi người, nhưng mà thấy cái bánh này nó có vẻ rất là ngon luôn. Cho nên thôi kệ, ráng mở ra ăn cho hết tiếp vậy. Phía sau ghế thì có một cái màn hình cảm ứng thì để giúp cho mọi người có thể là giải lao trên suốt chuyến bay. Thì trên này cũng có rất là nhiều kênh để coi, như là thời sự nè, kinh tế nè, thể thao nữa. Bên cạnh đó cũng cung cấp ổ điện cho mọi người sử dụng để sạc những thiết bị cần thiết nữa. Đó, TV rất nhiều kênh, và bên cái màn hình này mình cũng có thể theo dõi cái chuyến bay của mình đang tới đâu, những cái thông tin cần thiết về chuyến bay của mình và máy bay nó đang đi tới đâu. Đó, nhìn nó rất tiện lợi và thuận tiện luôn. Ngoài ra trên màn hình nó cũng có những cái game để cho mọi người có thể chơi, lựa chọn rất là nhiều game luôn. Ví dụ như game Kim Cương nè, mình đang chơi nè. Và ngoài ra cũng có nhạc nè, có phim ảnh và có những cái podcast để cho mọi người có thể nghe nữa. Nhưng là tùy vào sở thích của mọi người muốn sử dụng ứng dụng hoặc là cái phần mềm trò chơi nào cũng được hết luôn. Nếu mọi người nghe nhạc hay là coi phim nè, để tránh ồn ào gây ảnh hưởng đến người kế bên á, thì hãng cũng cung cấp cho một cái tai nghe luôn. Thì mình cứ gắn vào thì cái mọi âm thanh chỉ có một mình nghe thôi, và mình không có ảnh hưởng đến những người kế bên xung quanh của mình. Sau khi chơi game xong rồi ngủ mấy tiếng đồng hồ thì máy bay cũng đã đến sân bay. Và bây giờ mình sẽ đi vào sân bay và tìm khu vực quá cảnh và chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo. Sân bay Dubai thì rất là rộng luôn và cũng thấy rất là nhiều người.
nhãn hàng có rất là đông tại cái sân bay Dubai này luôn, và thu hút rất là nhiều khách tham quan. Và bên cạnh đó là khách chờ cũng nằm la liệt khắp nơi luôn. May mắn giờ quá cảnh của mình cũng không quá lâu, thì sau khi qua cổng hải quan đưa tờ giấy chót lọt thì mình lại lên xe di chuyển đến máy bay tiếp theo của hãng để tiếp tục chuyến hành trình cuối cùng. Hành khách đi chuyến máy bay này rất là đông, thấy không? Đứng xếp hàng rất là nhiều luôn. Cái khúc này là tính quay cái anh đẹp trai này nè, mà anh không quay lại, cho nên thôi bỏ qua vậy. Lên đường máy bay là thấy sướng rồi. Rồi, chuẩn bị cuộc hành trình đến đích đến cuối cùng nào. Thôi làm gì làm, trước tiên phải chống đói trước đã. Đây là phần ăn sáng của hãng máy bay ha. Nhìn nó rất là đầy đủ luôn và rất là nhiều đồ ăn luôn nha. Thì mình có order một phần omelette ha. Thì nó gồm có 2 cái xúc xích nè, omelette và nấm xào. Nhìn trông rất là ngon luôn đó nha. Nào để mình thử một miếng xúc xích như thế nào nè. Cũng ngon, nhưng mà cái xúc xích nó hơi bị mặn nha. Nếu mà ăn không thì cũng không ngon lắm, nhưng mà nếu có ăn chung với bánh mì hoặc kèm thêm một cái gì đó sẽ rất là ngon. Tiếp theo là món da u tráng miệng. Không biết màu vàng này là vị gì đây, để mình ăn thử miếng xem là vị gì. Là vị chanh dây mọi người à. Nhưng mà cảm thấy cái da u này nó không có giống da u của Việt Nam mình lắm, nó hơi lạt. Rồi sau khi ăn no lại tiếp tục kê gối ngủ tiếp, thì máy bay cũng đã đến gần sân bay. Giờ mình đi vào trong sân bay qua hải quan để làm check-in nhập cảnh nhé. Thủ tục nhập cảnh qua hải quan của mình vô cùng thuận lợi, và chào mừng mọi người đã đến với đảo Ship. Đây là hành lý ký gửi của mình đây. May hên mà bọc kỹ như vậy rồi á, nếu không bị thất lạc hành lý. Mình cũng bị xém, bị thất lạc hành lý nữa đó mọi người. Sao chuyến đi này nó nhiều chông gai quá. Và mình đã đến một sân bay rất là nổi tiếng của đảo Ship luôn. Đó là sân bay Larnaca của đảo Ship. Thì khi mà vừa bước ra khỏi sân bay thì mình đã cảm giác được cái không khí se se lạnh rồi. Cảm giác nó như mình ở Đà Lạt vậy mọi người. Không khí trong lành với cái cảm giác nó se se lạnh. Rồi mình vào một cái tiệm cà phê đối diện sân bay và chọn cà phê để có thể giữ ấm cho cơ thể. Mình đã order một ly cappuccino nóng, và khi mà mình uống thử thì mình cảm thấy cà phê ở đây nó không có đắng bằng ở cà phê của Việt Nam mình. Bây giờ mình đang di chuyển về nơi ở của mình. Các bạn nhớ nhấn like, nhấn theo dõi và nhấn thông báo ha, để có thể xem những cái clip tiếp theo của mình. Mọi người nhớ theo dõi Thư Bu và cuộc sống ở đảo Ship có những gì hấp dẫn và thú vị nhé. Rồi, bye bye và hẹn mọi người vào clip sau của mình nhé.